chưa? Biển gửi xe mày gọi anh Trung đen ở đây. Chẳng gọi ai làm gì á? Thế mày lại cứ nói vỉa hè đây là thuộc của phường quản lý, tao làm cho phường. Thế bây giờ cô đang xích xe cháu đúng không? Đúng rồi. Cô có mở ra không? Tao mở hay không thì mày gọi, mày bảo gọi anh Trung thì mày gọi đi. Không phải, Mày gọi anh Trung mày gọi đi. Cháu gọi bình thường gì đâu. Thế mày gọi đi. Xem nó xe cộ đâu nào. Xe cộ đó tao làm đây mà. Cháu đang mất việc thời gian của cháu. Mất việc là mất việc của tao. Cháu gửi đồ với cho người nhà cháu đi viện cho cô thì khóa xe của cháu thấy cái vỉa hè nó đỗ đấy. Mày đỗ lên bãi. Cháu đỗ được 3 phút chưa? Nếu mày đỗ dưới đường. Cháu đỗ được 3 phút chưa? 3 phút đến 1 phút thông nhưng mà tao có chạy đi Cháu đây. cô lại có quyền thì cô lại xích xe của cháu. Thì có quyền tao trông. Ôi cô đừng nói thế. Cô trông giấy tờ cô đâu? Cô trông giấy tờ đâu? Cô bảo cô trông trong phường đúng không? Cô bảo cô trông trong phường đúng không? Đúng không? Rồi ok, để cháu gọi phường này. Mày gọi đi. Không thích mất thời gian đâu, cô không thích mở khóa để cháu gọi. Đấy, cô xích xe của cháu thế nó không đúng không? Làm sao nữa? Làm gì có cái quyền đấy mà cô nói với người. Vỉa hè mà để cho chúng mày đỗ. Vỉa hè đấy là quyền của công an nhá, phải của cô nhá. Thì cháu gọi luôn, sao mà cháu không gọi? Đâu mấy ông ở quận vừa làm đây đúng không? Ngang khỏe. Làm từ đầu này đâu này, có chạy từ đầu này. Mày nói tao là bố rồi. Sao lại bố rồi cái gì? Đây nói quan tử gì tế. cô? Cháu đã nói tử tế rồi, cô không mở thôi cháu gọi công an, thế thôi. Đâu? Ai thì tao để em, tao làm tao được. Em. Có mày làm mày bán được con kia. Chỉ cô người mở thôi, nó để cái đấy.